Oh shit, nhiều bọt quá. Vừa nãy mình nói đến đâu ấy nhỉ? Đúng rồi, hiện tại mình đang quản lý một cái quỹ có tổng tài sản đến hàng chục tỷ đô. Và hàng tháng tiền lãi mình rút ra đến hàng trăm tỷ đô lận. Hey yo, chào mừng cho anh em. Sau một World Cup vừa rồi thì có vẻ không còn đủ sĩ số 500 thì phải. Anh em nào chót ra đảo thì bấm nút like nhé, để cho mọi người biết là các bạn vẫn bắt được sóng. Ok. Thì Stay Green thời gian vừa rồi vắng bóng trên giang hồ mất một thời gian. Cũng lâu rồi không gửi tới được cho anh chị em những cái video. Thì thật sự thời gian vừa rồi là mắc bận. Bởi vì Stay Green lọt vào top 1 trong 5 trader kinh khủng nhất Vịnh Bắc Bộ. Nên là có được mời đến tham dự một cái buổi thử rượu, những cái loại rượu đắt tiền nhất thế giới được tổ chức tại Mỹ, Thor. Và tại cái sự kiện đó thì mình cũng tự thưởng cho bản thân mình một chai rượu có trị giá là 1 triệu đô. 1 triệu đô Trump các bạn nhé. Không phải 1 triệu đô âm phủ lấy của cánh xích lô. Và để có được cuộc sống hiện tại thì mình đã mất rất nhiều thời gian công sức để nhào nặn, để tìm tòi, để tạo ra những cái chén thánh mà có tỷ lệ thắng lên đến hàng nghìn, hàng triệu %. Và để các bạn có được cuộc sống như vậy còn chờ gì nữa, hãy gia nhập thị trường nghìn tỷ đô và follow channel Stay Green, ok? Alright, chém gió như vậy đủ rồi và chúng ta hãy quay lại với topic của ngày hôm nay. Sau sự thành công của hệ thống Euro Yên Nhật trên khung thời gian M15 mà được rất nhiều anh chị em đón nhận và hiện tại đang sử dụng. Và nếu mà vẫn chưa đủ phê á, thì ngày hôm nay xin gửi tới anh chị em một quả bom tấn nữa, đó là Scalping đô la Mỹ Yên Nhật khung thời gian M5. Anh chị em cùng đón xem nhé. Ok, và trước khi bước sang làm quen với hệ thống mới thì chúng ta cùng điểm qua những kết quả của những cái ngày vừa rồi đối với cái hệ thống trade breakout Euro Yên Nhật nhé. Bởi vì thật sự cả tuần vừa rồi mình không thời gian để mình theo dõi biểu đồ của giá nữa. Wow. Kết quả của ngày hôm qua, ngày thứ Tư. Ngày hôm qua không biết là có cá mập gây ảnh hưởng đến thị trường hay là có tin tức gì quan trọng mà giá đâm thủng cả take profit 5 luôn. Ok. Thật sự tuần vừa rồi mình mù tịt tin tức luôn nên là ngày hôm qua thực chất là không có tin tức nào quan trọng liên quan đến Yên Nhật hoặc là Euro cả, nhưng mà ở đây mình thấy có một số tin thấy một số tin của một số đồng tiền khác cũng có tác động gián tiếp lên đồng Euro. Ok, và chúng ta cùng điểm qua kết quả tuần vừa rồi của cái hệ thống trade breakout Euro Yên Nhật. Thì ngày hôm qua không nói làm gì rồi, chọc thủng take profit 5 luôn. Ngày thứ Ba giá lửng lơ, cuối ngày chốt ở đây lỗ. Ngày hôm kia thứ hai giá cũng không chạm profit, cũng không chạm stop loss, cuối ngày chúng ta đóng đến đây lỗ một chút. Ngày thứ sáu tuần trước chạm take profit 2. Ngày thứ Năm tuần trước giá không chạm profit nhưng mà cuối ngày chúng ta đóng nến ở trên cái mức trên cái điểm vào lệnh. Tóm lại là không lỗ và có một chút lãi. Ngày thứ Tư tuần trước giá chạm take profit 1. Ok, mặt bằng chung tuần vừa rồi thì với cái hệ thống breakout của Euro Yên Nhật thì chúng ta có một kết quả khá là đẹp như anh em thấy. Đặc biệt là hôm qua take profit 5 luôn và vỡ mặt thị trường luôn. Em nghe nói đến trader bị thị trường vả cho sắp mặt lồng thì anh em nghe nói nhiều đúng không? Nhưng mà thị trường bị chúng ta vả lại thì chưa có. Nên là đối với anh chị em nào mà vẫn chưa biết đến phương pháp trade breakout của Euro Yên Nhật thì mình có để link ở dưới phần description hoặc là cuối video thì mọi người tìm để cập nhật nhé. Thì để hỗ trợ cho chúng ta trong cái quá trình vận hành hệ thống này, tránh những cái thao tác rườm rà không cần thiết thì cũng có một cái file template mình sẽ để dưới phần description video. Anh chị em tìm và tải về, cài vào trong cái folder của MetaTrader 4 nhé. Như chúng ta thấy thì trên màn hình hiện tại mình đang có cái biểu đồ giá của đô la Mỹ Yên Nhật. Vậy mình sẽ di chuyển về khung thời gian M5 và tiến hành tải cái template. Thì mình zoom to ra một chút trên cái biểu đồ giá thì lúc này anh chị em có thể thấy là
trên biểu đồ giá xuất hiện những cái đường kẻ ngang. Nó không xuất hiện một cách ngẫu nhiên, mà theo một trong các quy tắc của hệ thống này thì nó giúp chúng ta đánh dấu những cái mức giá chẵn. Nếu anh chị em theo dõi video trên cái định dạng chất lượng cao HD thì anh chị em có thể nhìn thấy rõ là những đường kẻ ngang được đánh dấu tại chính xác những cái mức giá chẵn của cái cặp tiền này. Trên biểu đồ giá có xuất hiện cái bảng như thế này thì nói chung là nó hỗ trợ trong việc đặt lệnh và thoát lệnh. Nhưng mà theo ý kiến của mình thì với cái hệ thống scalping này thì anh em nên theo dõi diễn biến của giá và quyết định vào lệnh thoát lệnh. Chứ nếu phụ thuộc vào robot thì theo kinh nghiệm của mình là nó không mang tới một kết quả cao. Ok, bây giờ mình nói qua về những quy tắc của hệ thống ấy nhé. Thứ nhất, chúng ta phải có được cái biểu đồ giá trên khung thời gian là M5. Thứ hai, anh em load cho mình cái template này. Thứ nhất là về khoảng thời gian mà cái hệ thống này mang lại hiệu quả cao thì anh em sử dụng cho mình cái hệ thống này trong khoảng thời gian 2 tiếng sau khi phiên Á mở cửa và 2 tiếng trước khi phiên Mỹ đóng cửa. Rule thứ hai là không cần biết giá lên hay xuống, nhưng anh em quan sát cái diễn biến của giá cho mình. Khi mà giá vượt qua một cái ngưỡng giá chẵn và nền đóng cửa trên cái ngưỡng giá chẵn đấy không quá 2 đến 3 pip thì anh em vào lệnh ngay lập tức cho mình. Đó là phương pháp vào lệnh. Đây anh em lưu ý một chút là nếu mà giá đi đóng cửa mà đi quá xa cái ngưỡng giá chẵn đấy tầm 5 đến 6 pip thì thôi chúng ta bỏ qua kiểu đấy nhé. Bởi vì đây là scalping trên khung thời gian M5 nên là trong ngày chúng ta có rất là nhiều cơ hội để vào lệnh. Anh chị em không nên tham và tiếc kèo mà cố vào lệnh đuổi theo giá thì lúc đấy chúng ta sẽ có một cái điểm vào lệnh rất là xấu, risk reward rất là xấu. Tiếp theo là cách đặt take profit và stop loss. Take profit thì chúng ta đặt tại cái ngưỡng giá chẵn tiếp theo của cái diễn biến giá đó. Stop loss đặt tại cái ngưỡng giá chẵn gần nhất trước đó của cái điểm vào lệnh. Thì để anh em dễ hiểu hơn, thì ở đây mình sẽ lấy một cái ví dụ luôn ở trên cái diễn biến của giá. Hiện tại giá đang có chiều hướng là đi lên, nhưng bởi vì cái cây nến này, cái điểm đóng nến của nó khá là xa so với cái ngưỡng giá chẵn mà mình đang nhắm tới là 112.9 á. Thì mình lấy ví dụ thôi nhé. Ví dụ như là nó đóng nến ở đây chẳng hạn, thì đây sẽ là cái điểm vào lệnh của mình. Thì take profit đặt ở đâu? Take profit đặt tại cái ngưỡng giá chẵn tiếp theo. Đây, take profit. Tại ngưỡng 113. Tại mức giá 113. Và stop loss sẽ đặt tại ngưỡng giá chẵn gần nhất trước đó là đây. Stop loss. Ngưỡng giá chẵn là 112.8. Ok, đơn giản vậy thôi. Nhưng mà anh chị em đừng coi thường cái hệ thống này bởi cái sự đơn giản của nó, bởi vì là hãy tự bản thân mình backtest so với khoảng thời gian mà mình đã nói trước đó. Đặc biệt là trong suốt cái quãng thời gian mà phiên Mỹ mở cửa thì anh chị em sẽ thấy được cái sự lợi hại của cái phương pháp này. Bên cạnh đó thì cũng có một số cái tips để mà nâng cao cái tỷ lệ thắng này cho phương pháp này. Nếu xong video mà anh chị em vẫn có những câu hỏi thắc mắc thì vui lòng để lại dưới phần bình luận, mình sẽ cố gắng dành thời gian để trả lời từng câu hỏi một. Nếu anh chị em thấy những phương pháp mà mình chia sẻ hay, hữu ích và thực tế đang mang lại lợi nhuận cho chúng ta thì anh chị em hãy like, subscribe và mình xin kết thúc video của ngày hôm nay tại đây. Hôm nay thứ năm cũng sắp tới cuối tuần rồi thì xin chúc anh chị em sẽ có một cuối tuần vui vẻ bên gia đình và bạn bè. Ok, xin chào mọi người và hẹn gặp lại trong số tiếp theo.